Kênh YouTube Cuộc Sống Tây Nguyên xin mến chào các bạn. Hôm nay chúng mình lại tiếp tục gặp nhau trong cái clip hướng dẫn các bạn về cách sửa chữa những cái động cơ hai kỳ, và nói chung và cái máy cỏ nói riêng. Thì hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn về cái máy mà bình xăng trên. Nó có hai dạng bình xăng trên và bình xăng dưới, thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái máy bình xăng trên trước. Bình xăng trên thì là nó xài cái bộ chế như này, cái chế thùng phao như chế xe máy đây. Đấy, và đây là cái máy điển hình trong cái dạng máy cỏ, cái lắp trên máy cỏ. Nó tương đối là phổ biến là bình xăng trên là cái máy dạng máy rô bin. Thật ra là gọi máy rô bin nhưng còn toàn máy tàu không ấy mà. Nó có hơn triệu bạc. Thì cái máy này hôm nay là mình rất may là mình sưu tầm được cái máy nó khá là hết đát rồi. Nó cũ kỹ và chủ máy người ta vất. Đây các bạn coi, nó rỉ sét, tất cả các con ốc nó che chét hết lên rồi, nó không còn một cái gì để mà nói nữa. Có nghĩa là nó rất kém. Khả năng hoạt động được của nó là còn kém lắm, còn được ít lắm. Nhưng mà mình cũng là cái hay để mình review với các bạn luôn, là để cho nó cụ thể từng cái câu chuyện từ xa đến gần. Đấy, một cái rất quan trọng đối với lại những người sử dụng máy của mình là cái máy nó luôn luôn phải ở trong tình trạng là nó được bảo dưỡng tốt. Còn nếu mà nó đã như thế này, nó đã xuống cấp đến như thế này rồi ấy, thì trước hết là đừng có cố tình mình khởi động nó lên làm gì cả. Mình cố tình mà mình quay á, mình giật lên đấy. Đây, nếu mà cái này bây giờ mà mình cố tình mình giật cho nó quay thì nó cũng quay thôi, nhưng mà nó sẽ các cái phần đây này, cái phần trong nòng bạc các thứ này, đây mình mới tháo cái buji ra. Cái buji trước anh cũng bỏ lỏng lỏng ở ngoài đây, đây xung quanh này nhìn ghê tởm lên này. Đấy, là khi mà mình cố tình mình khởi động nó ở trong cái tình trạng mà nó bị dí sét, bị bó lăn bó lóc, không được chăm sóc lâu ngày như này ấy, là cái việc đầu tiên của mình là cứ tháo vụn nó ra thôi, chứ không được cố tình khởi động nó. Khởi động nó là trong máy này nó không có bộ phận bôi trơn, và nó sẽ tất cả những cái bộ phận có thể truyền động là sẽ bị tổn thương. Cho nên điều tối kỵ của những cái máy chết kiểu này ấy là ta không được phép khởi động nó, mà ta phải trước hết là ta phải tháo nó ra để chăm sóc lau chùi nó. Nhưng mà ở hôm nay ấy là mình sẽ không dùng cái khí nén, bởi vì là thật ra là hướng dẫn cho các bạn ấy là, một số bạn có điều kiện thì có cái khí nén, cái gió nén để vệ sinh và để làm, nhưng mà đa phần là vườn thì làm gì mà có bình hơi. Thật ra nó không đắt lắm đâu. Nếu mà bạn nào mà có điều kiện thì cũng nên sắm một cái, nó loại nhỏ thì nó hơn triệu bạc. Đấy, còn phần lớn là mình thấy là không có, thì mình sẽ không dùng cái đó. Bây giờ là mình trước hết là mình sẽ tháo ra. Thì cái quá trình tháo này là mình xin được ngưng video để mình sẽ tháo vụn nó ra. Cái tháo này thì ai cũng biết tháo. Chủ yếu là khi mà lưu ý với các bạn là những con máy nó chết lâu này rồi, nó dỉ sét, nó giá lở cành càng lên rồi, cái này thì là chúng ta không được khởi động nó, không được cố tình khởi động nó đâu đấy. Khởi động nó là nó đưa đến những cái tổn thương rất không đáng có, và rất là không khó khắc phục, không thể khắc phục được. Thì trước hết là tôi xin bung cái con máy này đây, cái dòng máy Robin đây. Nó thì cũng khá là con này thì nó khá là lành tính, mà nó hao xăng. Đấy, anh chủ anh vứt đến đây thì anh cũng nó hao xăng lắm, bỏ đây thì tạm hoánh rồi. Nhưng mà con này thì nó còn dễ khắc phục, nó còn dễ chạy, bởi vì nó đang là mấy
máy vẫn đang hoạt động. Đấy. Còn là cái con này thì là mình kiếm cái con này về nó nó chết ngóm củ tỏi từ lâu rồi mà nó lại nó bỏ lâu quá rồi không được sờ mó gì đến nó, thì là mình sẽ làm con này trước. Đấy, là hướng dẫn cho các bạn luôn. Đấy, đoạn này là đoạn để mình tháo ra thì thôi mình cứ ngưng video một xíu đã. Đây các bạn, chúng tôi đã tháo nó ra và nó khá là vất vả. Nó bị đóng muội ở đây, nó đóng quá trời muội đây. Nó mới tháo được một cái bạc hơi ra, còn một cái nó vẫn còn đang bó cứng lại. Đấy, và nhiều khả năng cao là tháo ra nó sẽ bị gãy. Cố mà lấy nó ra là khả năng nó sẽ bị gãy, mà gãy thì phải thay thôi. Đây, chúng tôi xin lưu ý với các bạn là một khi mình đã tháo này thì thôi vệ sinh là tháo hết nó ra và vệ sinh hết cái đường rãnh bạc này. Đấy. Cái rãnh bạc này mình phải vệ sinh hết, bởi vì là nó đèn nó bó cứng, bây giờ nó không có tí độ bung này thì là không thể nào mà có cái độ kín hơi được. Cái máy này hiện trạng là nó bị bó cứng lại như này. Muội nó bám quá rồi nó không bung được cái bạc ra nữa thì không thể nào mổ được. Tôi mới lấy hết hơi, tôi mới lấy ra được một cái. Thế còn thật ra là mình lấy vậy thôi, chứ còn nếu mà không ấy thì bẻ gãy như nó đi rồi thay cái mua cái bộ bạc khác cho vô thì nó cũng không đáng bao nhiêu tiền cả. Đó, vài chục ngàn thôi. Ở đây là tôi nãy giờ tôi tháo ra được một cái, và một cái này chắc khéo phải cho nó đi. Đấy, để thay cái bạc mới. Đấy, ở đây là cái công việc của tôi nãy giờ là tôi tháo nó ra như này. Và đây xin giới thiệu với các bạn, tôi chết rồi. Cái hệ thống van lưỡi gà của cái máy, ôi chết rồi, bung cái con này rồi. Hệ thống van lưỡi gà của cái máy bình xăng trên này, đây này, đó là cái van lưỡi gà đây này, nó ở bên hút đây này, đây mình nhìn ở bên ngoài vào thấy nó thế này. Đó, gắn vô nó thế này. Đấy, thì tức là gió nó chỉ có thể hút vô được thôi, hút vô, chứ còn là nó không thể thổi ngược trở ra được. Nó đóng bên trong là cái lưỡi này, nó tự động nó đóng lại. Đấy, nó đơn giản vậy thôi, để nó hạn chế cái lượng xăng thất thoát ra bên ngoài, cái lượng nhiên liệu hút vô mà đến cái quá trình nó piston, cái hành trình nó đi xuống là nó đẩy ngược trở ra, là cái van lưỡi gà này nó đóng lại. Đấy, là nó hạn chế cái xăng nhiên liệu, cái lượng nhiên liệu bị thất thoát ra ngoài. Đấy là cái cơ chế cái van lưỡi gà mà clip trước tôi đã giới thiệu với các bạn. Đấy. Và đây tôi sẽ tiếp tục vệ sinh cái khu vực này. Đấy. Cái khu vực này là vệ sinh, bắt buộc phải vệ sinh sạch sẽ. Và cái nòng của nó, cái nòng này thì nòng này tôi tháo ra là tôi thấy nó cũng chưa có độ xước, mà nó ở bên trên này, nó ở bên trong trên đỉnh xi lanh này nó đóng rất nhiều muội, tôi cũng đã vệ sinh rồi, nó cũng đã bớt đi nhiều rồi. Đây nó chỉ có đơn giản có thế này thôi, rồi là ta gắn vào cái này, lát nữa tôi sẽ làm lại cái vệ sinh cái này. Đấy. Cái nòng này thì chưa vấn đề gì cả. Và cái này cái piston này thì các cái người thợ máy cỏ này họ hay có cái kiểu là tháo ra xong mà nó xước một ít thì bảo là cái này xước mất piston rồi, hư rồi, phải thay. Thì họ thay xong thì nó nổ thật, nhưng mà thật ra là nó không quan trọng lắm đâu các bạn ạ. Thôi có điều kiện thì thay, còn không thì không thay là nó không sao hết. Nhưng mà phải tháo ra và vệ sinh. Nó nổ chủ yếu là cái khâu mà mình vệ sinh cho nó sạch sẽ ấy. Chứ còn không phải nó nổ về nó nổ về cái hết xước đâu. Xước ở cái piston này ấy, những thường nó có những cái xước dọc này, cái này nó chưa bị, nhưng mà có một số cái nó bị những cái xước dọc này, là nó gọi là có giảm một chút đỉnh cái độ trơn của máy thôi, chứ còn là hơi mà thoát ra khỏi cái lỗ xước đấy là gần như là không thể. Các muội nó sẽ bám bít luôn vào cái đó, là nó không thể thoát được hơi, nhưng mà nó giảm đi cái độ trơn của
Cái piston thì tất nhiên công suất nó có giảm đi đáng kể, có giảm đi chút đỉnh nào đó nhưng mà cũng không đáng kể lắm. Nhưng mà các ông thợ máy mà các ông ấy lười là một, và các ông ấy biết là bịt mắt được những bạn mà có thể là chưa biết ấy, thì là các ông mà piston này là xước rồi, phải thay rồi. Đó thì thật ra là cái đấy là người ta chưa tận tâm với mình, người ta chưa có tâm với mình. Đấy. Đây là cái bộ phận này là nó chỉ có thế này thôi. Khi mà các bạn mà thấy nó dơ ngang ấy, lắc là cái phần nó dơ ngang ấy. Đấy. Lắc là dơ ngang, hoặc là mình đập ở trên này. Đấy, những cái này thì chuyên sâu lắm, nó ấy thì cho mình cái lắc này mà thấy nó dơ ngang quá là thì cái đấy là cái bộ bạc dưới với cái phần bạc đấy này là mình phải xem lại. Nhưng mà cái đấy thì thường là các bạn phải đưa ra thợ to, chứ nếu mà các bạn tự học mà sửa thì cái đấy nó hơi khó. Vâng, đây thưa các bạn, cái quá trình tôi tháo ra và tôi làm vệ sinh sạch sẽ cái bộ hơi này của nó. Đấy, là cái hơi này khi mà tháo ra lúc đó tôi quên cũng không quay cho các bạn coi lại, là nó bởi nó đóng hai cái bạc này, nó cứng ngắc cái nó không bung ra được. Đấy. Thì nó mà không bung cái kiểu đó thì coi như là có tài thánh, có chỉnh cái kiểu gì nó tịt nó không nổ. Đấy, và tôi đã tháo ra, tôi vệ sinh nó, gỡ hai cái bạc ra, gỡ hết hơi nó mới ra. Sau đó là mình vệ sinh, mình chà lại những cái rãnh này, hai cái đường rãnh này là mình phải chà lại đi, rồi mới lại cho ráp cái bạc vô. Đó. Và đây bây giờ là mình vào lại cái dàn nòng này, thì là trước khi vào là các bạn bôi cho một lượt nhớt vào cái piston với cái bạc và cái lớp trong của cái nòng này, để cho mình tránh cái chuyện nó bị xước cái nòng và cái bạc. Các bạn nhớ rằng là cái này cái bộ hơi này thật ra là nếu nó chỉ bị những cái xước lớn ấy, thì nó mới đáng nói, chứ còn là để mà mòn, để mà mòn đến cái mức gọi là không sử dụng được nó nữa thì là chắc là lâu lắm. Và đây nhá, khi chúng ta vào là chúng ta nhớ cái dãy cái nó có một cái chốt định vị ở chỗ này, nó cái G định vị đây, cái G định vị đây. Đấy là cái bạc là nó hai cái khuyết của cái bạc là phải ôm lấy cái G định vị đó. Bên dưới cái bạc dưới này nó cũng có một cái G như vậy. Đấy là các bạn lưu ý cho là như vậy. Đấy, là nó hai cái khuyết của hai đầu cái bạc là nó phải ôm lấy cái G định vị đó. Đấy, là chúng ta sẽ cho nó vô. Nó cũng đơn giản thôi, nó ở đầu cái nòng đó là người ta có doa loe cái miệng ra, cho nên là nó cũng dễ vô thôi, nó không có cái gì là khó lắm đâu. Yêu cầu là chúng ta phải đặt đúng cái miệng của nó vào cái khu vực cân vào cái khu vực G định vị đó trên cái piston ấy là được. Đó. Nó không như cái máy lớn, không biết các bạn đã vô bạc của cái máy lớn như cái máy, ví dụ máy D12, D15, nói chung là máy dầu ấy, là vô cái bạc nó khá là khó. Nhưng mà cái này thì nó đơn giản thôi, cái này nó không có gì là ghê gớm lắm đâu. Đấy là coi như là mình đã vô xong cái nòng này, cho vô cái đây, tôi đã lắp cái này nó vào đây. Đây là tôi nói thật là tôi cũng không phải là tôi
khoe là tôi chỉ tôi sửa được cái này, mà cái chính là tôi chỉ cho các bạn để các bạn làm, chứ còn tôi sửa cái này thì nó đơn giản lắm, nó không có cái gì cả, nhưng mà tôi ta hướng dẫn cho nhau. Đấy, thì là không phải là tôi nói cụ thể, mà tôi sẽ nói chung chung là gần như là cái nào nó cũng giống như thế, để chúng ta cùng làm cái ngạch này, để ví dụ bạn nào mà có đam mê, có thể là đang làm thợ hoặc là đang ấy, thì bổ sung thêm kinh nghiệm, hoặc là các cái bạn mà công tác nông nghiệp nhưng mà có cái phương tiện là cái máy này thì là chúng ta có thêm cái tham khảo. Chứ còn nếu mà để mà nói là tôi sửa để tôi làm một cái máy một cái máy riêng biệt này cho nó nổ lên thì nó đơn giản lắm, nó chỉ có cái gì cả. Nhưng mà chúng ta xem để chúng ta cùng rút ra, cho nên là tôi sẽ nói cái câu chuyện này là nó những cái cơ cấu mà nó chung nó chi tiết nó chung trên cái dạng máy. Ví dụ cái dạng máy này là cái dạng máy bình xăng trên chẳng hạn, thế tôi không nói chi tiết về cái máy này. Chứ về cái máy này thì để mà sửa nó lên thì chả hẳn biết vấn đề gì cả, sửa nó thì dễ, nó thì không phức tạp lắm đâu. Sửa nó thì đơn giản, nhưng mà để mình hiểu chung về tất cả mọi cái máy. Đấy, thì là chúng ta nắm được cái là nó là như thế này. Đấy, cái màu của nó đây. Đấy, cái phần này là cái phần cửa xả. Đấy, cái phần này là cái phần hút. Đây, phần hút đây thì cái loại này là nó có thêm cái van lưỡi gà, thì ở đây tức là chúng ta không nhìn thấy sâu vào trong cái ruột được, bởi vì là cái này nó có cái van lưỡi gà nó che lại, để nó làm cái nhiệm vụ là nó hạn chế cái lượng nhiên liệu bị thổi ra ngoài, thổi ngược ra ngoài, nhưng nó vẫn bị đấy, nhưng mà nó hạn chế bớt đi phần nào. Nên là ví dụ bạn nào mà thấy cái máy của mình mà cái phần cái miếng mút ở đằng cửa đằng chỗ cửa hút đấy là nó bị ẩm mướt, nó bị nhớt ở mướt đấy, thì là chúng ta xem cái video trước để chúng ta biết cái nguyên nhân. Cái video clip trước để chúng tôi đã nói cái nguyên nhân của nó rồi đấy, là khi mà nó piston nó đi xuống là nó bị đẩy một lượng nhiên liệu chữa cháy, nó đẩy ngược trở ra, thì là cái đó là cái không thể nào mà khắc phục được trên cái máy 2 kỳ này. Đấy. Còn cái này là nó có cái cơ cấu lưỡi gà này, nó che bớt đi thì nó có hạn chế được phần nào. Đấy. Đây là cái khu vực này là tôi đã làm sạch sẽ, và bạc của nó là tôi đã vệ sinh cái bạc hơi của nó, tôi vệ sinh. Còn cái máy 2 kỳ này thì chúng ta biết là nó không có bằng nhớt pha sẵn trong xăng rồi thì nó không có bạc nhớt. Đây là cái phần mà tôi đã vệ sinh nó đầu đấy sạch sẽ. Thì cái video clip sau là tôi sẽ nói, chúng ta sẽ cùng trao đổi về cái bộ chế của cái thằng này. Nó như bộ chế xe máy thôi, nó rất giống bộ chế xe máy mà cái loại chế thường bây giờ, chứ không phải chế vai nha, chế điện tử nha. Đấy là video sau là chúng ta sẽ trao đổi về cái chỗ đấy. Video này của tôi thì là tại cái máy nó cũng cái dung lượng nó còn ít quá, nên thôi cứ quay ngắn này cho các bạn xem nó còn đỡ sốt ruột. Thì chúng ta cái này chúng ta sẽ tạm biệt nhau ở đây, chúng ta sẽ gặp nhau ở cái clip sau. Xin tạm biệt các bạn.